Chào tất cả các bạn, mình là Hà Serious. Để đề phòng uy tín kênh bị phá hoại, để bảo vệ hòa bình nơi các fan, như đã hứa mình sẽ làm video top 4 băng đảng rồng mạnh nhất trong thế giới bí kíp luyện rồng. Không nói nhiều nữa, chúng ta bắt đầu thôi nào. 1. Grim Gnasher. Bạn mong đợi gì ở hơi thở của loài rồng? Plasma của Night Fury, băng của quái thú bối rối, tia sét của Skrill. Thật là đa dạng đúng không nào? Và hôm nay admin bạn có biết sẽ giới thiệu với các bạn một dạng hơi thở mới, đó là hơi thở răng. Vâng, bạn không nghe nhầm đâu. Grim Gnasher dịch ra nghĩa là máy nghiền dữ tợn, hoặc các bạn gọi là máy bắn răng cũng được. Về ngoại hình, Gnasher thuộc lớp sắc bén. Chúng có cổ dài, ngực và bụng có cấu trúc vững chãi, một đầu nhỏ cùng với 4 chân. Máy bắn răng có 3 bộ sừng chính ở trên đầu, sừng nhiều đến nỗi còn mọc cả trên lưng của chúng. Ngoài ra chúng còn bonus thêm cả sừng ở mũi cực kỳ dài. Máy bắn răng bị vẩu nên lộ ra hàng răng nhỏ, nhọn, tạo cho chúng vẻ ngoài cực kỳ nham hiểm. Được bao phủ bởi vảy màu tím nổi bật, óng ánh, chúng có phần thân dưới nhạt hơn nhưng màu sắc rực rỡ hơn trên lưng và cánh. Con đầu đàn có vảy màu tím, sọc đỏ trên lưng và cánh màu đỏ, khác biệt với phần còn lại của bầy. Các kỹ năng: hơi thở răng sún. Giống như cá mập, Gnasher có khả năng rụng và tái tạo nhiều hàng răng trong đời. Máy bắn răng được coi là có hàng ngàn cái răng. Hơn nữa, máy bắn răng có thể tấn công bằng cách bắn răng với độ chính xác cực kỳ cao. Hơi thở răng sún có tầm ảnh hưởng rất xa và gây ra một sát thương rất cao. Khả năng làm việc nhóm và giao tiếp. Kỹ năng giao tiếp của Gnasher cực kỳ tốt với cốt lõi là tinh thần đồng đội cực kỳ cao. Chúng có thể lập kế hoạch và liên lạc để tạo âm mưu săn mồi, cũng như chống lại kẻ thù. Máy bắn răng có xu hướng săn mồi theo bầy và phục kích con mồi. Tương tự như Speed Stinger, Grim Gnasher có một người lãnh đạo là nhạc trưởng điều khiển cả đàn. Về tốc độ, vì là những bậc thầy trong việc đánh du kích, tốc độ của Gnasher cũng cực kỳ ổn áp. Tuy nhiên khó có thể so sánh với những con rồng hệ Strike. Kết luận, không mạnh thì làm gì, đánh du kích chứ còn gì nữa. Tuy có cách tổ chức bầy đàn cũng như lối sống cực kỳ bẩn bựa, nhưng cũng không thể phủ nhận chúng là băng đảng rồng cực kỳ máu mặt trong How to Train Your Dragon. Chúng thường lựa chọn những con rồng yếu ớt không có sức phản kháng làm đối tượng tấn công ăn thịt, cực kỳ giống những con linh cẩu cơ hội và nguy hiểm. Hai, Sintertail. Dịch ra nghĩa là đuôi cháy xém. Về ngoại hình, Sintertail thuộc hệ Stalker, có chân to, thân phẳng và đuôi dài. Chúng có 4 cánh, giống như Thunderdrum, với cặp cánh lớn hơn được đặt thấp hơn trên lưng. Chúng có khuôn mặt nhọn hoắt với đôi mắt giống như con tắc kè hoa, cho phép nó nhìn theo nhiều hướng, cũng như một số gai nhọn và lớn dọc theo lưng và đuôi. Về sức bền và haki vũ trang, Sintertail có thể bay trong khoảng cách xa mà không có dấu hiệu kiệt sức, mặc dù phải mang thêm trọng lượng của con người và bộ yên kim loại. Đuôi cháy xém có thể bị tấn công liên tục bằng một cây roi mà không thể hiện bất kỳ sự đau đớn nào. Sintertail có thể chịu đựng những cú đánh mạnh mẽ từ những con rồng khác như Night Fury và Rumblehorn mà không nhận quá nhiều sát thương. Khi ở trên không, chúng có thể hồi phục dễ dàng sau khi bị bắn và hầu như không bị mất cân bằng trong vài giây. Về tốc độ, Sintertail có thể bay với tốc độ lớn vì chúng có thể theo kịp dễ dàng với những con rồng nhanh khác như Night Fury và Deadly Nadder. Đuôi cháy xém là những con rồng rất nhanh nhẹn, có thể tránh được các cuộc tấn công từ kẻ thù của chúng. Nhờ bộ cánh kép của mình, Sintertail có thể thực hiện những cú ngoặt rất gọn và dễ dàng di chuyển qua những nơi chật hẹp. Khả năng quan sát của Byakugan. Mắt của đuôi cháy xém có thể di chuyển độc lập với nhau. Điều này cho phép nó nhìn thấy 2 hướng khác nhau cùng một lúc. Mắt của chúng cũng có thể xoay về phía sau và 2 bên đầu, cho chúng một góc nhìn 360 độ giống như loài tắc kè hoa.
Kỹ năng hỏa độn chi thuật. Điểm đặc biệt trong hơi thở lửa của đuôi cháy xém là khả năng phun lửa từ bất kỳ đâu, gây bất ngờ cho đối thủ. Cindertail có thể bắn lửa từ không chỉ miệng mà cả đuôi và bụng của chúng. Lửa ở bụng hoạt động là do mang dưới da. Cindertail thường sử dụng nó như một công cụ bảo vệ khỏi những kẻ tấn công phía dưới, như được thể hiện bởi Cindertail của Krogan. Ngọn lửa mà đuôi cháy xém tạo ra có màu đỏ tươi và có thể được sử dụng để đánh dấu lãnh thổ hoặc như một tín hiệu để kêu gọi tiếp viện từ đồng minh. Đuôi cháy xém cũng có thể sử dụng lửa từ bụng của chúng để tạm thời tăng tốc độ như tên lửa. Sức nóng từ lửa của một số con Cindertail, chẳng hạn như Seer, có thể cảm nhận được từ cách xa 3 mét. Những con khác có thể thắp sáng ngay lập tức bất kỳ ngọn đuốc, lò sưởi hoặc lò lửa nào gần đó. Các điểm yếu. Về độ cao, Cindertail không thể bay ở độ cao lớn. Điều này khiến con mồi của đuôi cháy xém có một lối thoát nếu bị truy đuổi. Lý do cho điều này có thể là do càng lên cao, không khí càng trở nên mỏng hơn và đòi hỏi nhiều sức mạnh hơn để vỗ cánh. Do đó, Cindertail với thân hình to lớn và 4 cánh khiến chúng bị cản trở cực kỳ nhiều trên không trung. Điểm yếu về sương mù. Cindertail được chứng minh là gặp khó khăn khi bay vào một màn sương mù dày đặc trong The Wings of War phần 1. Điều này có lẽ là vì chúng không thể nhìn thấy nơi chúng sẽ đến, mặc dù những loài rồng khác có thể cảm nhận được hướng của chúng. Tuy nhiên, điểm yếu này dường như không ảnh hưởng đến tất cả các Cindertail, vì Cindertail của Krogan không gặp vấn đề gì khi bay qua sương mù. Khi cổ của đuôi cháy xém bị chèn ép ở một vị trí nhất định, nó sẽ bất tỉnh hoặc ngủ. Điều này đã được thể hiện khi Krogan khuất phục một con Cindertail. Trong Triple Cross, Viggo sử dụng Skrill để chống lại Cindertail của Dragonflyers. Biết rằng Skrill là kẻ săn mồi tự nhiên của Cindertail và vụ nổ điện của Skrill có thể vô hiệu hóa lửa của nó. Như đã đề cập trong mô tả của Stark, trong Dragon's Titan Uprising, một Cindertail có thể ngủ say sưa bằng cách cho nó hít hương thơm dễ chịu được tạo ra bằng cách nấu những bông hoa dại bằng lửa từ cơ thể của nó. Trong khi ở trạng thái ngủ này, Cindertail hoàn toàn vô hại. Những người Viking có thể tiếp cận, chạm vào hoặc thậm chí ngủ với đầu tựa vào con rồng mà không có nguy cơ bị tấn công. 3. Dromullion. Các member đã cùng admin tìm hiểu rất nhiều loại hơi thở, từ siêu mạnh mẽ như đạn plasma của Cellfire đến dị hợm như răng của máy nghiền dữ tợn. Và bây giờ chúng ta sẽ được tìm hiểu một loài rồng có hơi thở đặc biệt không kém, Dromullion. Dromullion thuộc lớp bí ẩn. Bạn có thể gọi chúng là Uchiha vẹt cũng được. Dromullion cực kỳ giống một con khủng long. Chúng có hai chân cỡ trung bình với hai cánh tay nhỏ và hai móng vuốt ở cuối mỗi chi. Dromullion có một cái cổ to, ngắn và một cái đầu nhỏ. Hàm trên của nó giống như mỏ của một con vẹt, trong khi hàm dưới thì tròn hơn và đầy răng nhỏ. Nó có 3 cái gai trên đầu, được đặt không đối xứng. Dromullion có đôi cánh cỡ trung bình với một móng vuốt trên mỗi cái. Chúng có một vài gai nhọn trên lưng và nó có một cái đuôi dài kết thúc bằng một cái vây lớn, tương tự như một ngọn lửa, gần như đại diện cho khả năng độc đáo của nó. Tuy nhiên, Dromullion không thể bay nếu vây này bị hỏng hoặc bị phá hủy. Cái này khá là giống với Night Fury. Cũng giống như loài vẹt, màu sắc của Dromullion cực kỳ đa dạng, có thể xanh, đỏ, vàng, tùy vào điều kiện môi trường sống. Chúng có thể có một hoặc cả 3 màu trên. Màu sắc rực rỡ khiến chúng cực kỳ giống những con vẹt. Không tin, bạn có thể xem lại video admin nói về những động vật đẹp nhất thế giới, trong đó có nói về vẹt mực Khor. Các kỹ năng. Sharingan. Cũng giống như những thành viên của gia tộc Uchiha khác, Uchiha vẹt có khả năng sao chép nhẫn thuật. Là hơi thở của những con rồng khác. Dromullion có thể bắt chước các vụ nổ lửa của bất kỳ con rồng nào chúng gặp. Chúng cũng có thể kết hợp các loại lửa khác nhau để tạo ra một vụ nổ mạnh mẽ. Cho đến nay, Dromullion đã được nhìn thấy đã sao chép các vụ nổ lửa của Cronco, Daily Nader, Night Fury và Cindertail. Bên cạnh đó, Dromullion cũng có thể tạo ra một loại lửa độc đáo, được tạo ra từ ngọn lửa màu tím và vàng, đủ mạnh để phá hủy một con tàu chỉ bằng một vụ nổ. Tinh thần mãi là anh em. Khi một Uchiha vẹt hết lửa,
những Uchiha khác sẽ chia sẻ ngọn lửa dự trữ của mình bằng cách chuyển ngọn lửa đó sang Uchiha hết lửa. Tốc độ của Uchiha. Vermilion cực kỳ nhanh nhẹn trên không và trên mặt đất vì chúng có thể dễ dàng bắt kịp tốc độ bay của Night Fury. Về trí tuệ, Vermilion rất thông minh. Chúng có thể hiểu và ghi nhớ sự kết hợp của các loại lửa mà chúng cần để phá hủy kim loại chống rồng. Chúng cũng có thể nhận biết những cá nhân nào là bạn hoặc kẻ thù chỉ đơn giản dựa trên những gì họ đang mặc. Về điểm yếu, cũng giống như Night Fury, Uchiha vẹt có cái đuôi rất to nên chúng cũng không thể bay nếu cái đuôi gặp vấn đề. Ngoài ra vì tinh thần mãi là anh em, Uchiha sẵn sàng chấp nhận nguy hiểm để giải cứu các Uchiha khác dù điều đó đe dọa đến tính mạng của chúng. 4. Slitherwing. Cũng thuộc lớp bí ẩn, cái tên Slitherwing dịch ra nghĩa là cánh để bò. Dựa vào ngoại hình, các bạn cũng có thể gọi nó là rắn săn mồi. Ở đây có bạn nào sợ rắn không nhỉ? Admin thì sợ vãi cả một số thứ ra. Những con rắn khổng lồ có cánh, có lớp vảy và răng nanh cực độc. Slitherwing thực sự là tạo vật của những cơn ác mộng. Như thể một con Slitherwing chưa đủ nguy hiểm, những con rồng độc có xu hướng săn theo bầy. Giống như những con rắn thông thường, màu sắc của Slitherwing cho thấy mức độ nọc độc của nó. Slitherwing càng nhiều màu sắc, đòn tấn công càng nguy hiểm. Những con rắn quá khổ này trượt với tốc độ tối đa, làm tê liệt con mồi bằng chất độc trong vết cắn và kéo chúng trở lại cái hố của mình để ăn tối. Ngoại hình. Slitherwing giống như một con rắn khổng lồ với cơ thể dài như rắn. Cơ thể của nó có màu sắc và hoa văn rực rỡ, đóng vai trò như một dấu hiệu và cảnh báo mức độ độc hại cực cao của nó. Giống như nhiều loài động vật khác bao gồm rắn, ếch, cá và côn trùng, nó có vô số răng nanh lớn và răng có khả năng tiêm, truyền và phun nọc độc. Tuy nhiên, không giống như rắn và nhiều loài rồng, Slitherwing không có lưỡi chẻ. Chúng cũng có một loạt các gai sắc nhọn với nhiều hình dạng và kích cỡ khác nhau trên đỉnh đầu. Các kỹ năng. Haki vũ trang. Slitherwing có một lớp da khá hoàn hảo, có thể chịu đựng những cú bắn plasma của Night Fury mà không gặp nhiều vấn đề. Một số rắn săn mồi được ghi nhận chịu một cú bắn của Night Fury nhưng chỉ khẽ nhún vai một chút. Đòn bắn plasma của chú tuổi gì? Đòn bắn plasma của chú tuổi gì? Slitherwing cũng không ngừng theo đuổi con mồi, ngay cả sau khi chiến đấu với những con rồng khác. Rắn săn mồi đủ kiên trì để bắt được cả những kẻ thù nguy hiểm nhất, dù cho đó có là Deathstorm. Chúng cũng có thể chườm với tốc độ đáng kinh ngạc. Ngoài ra chúng cũng cực kỳ nhanh nhẹn và cơ động trong khi đang bay. Rắn săn mồi sản xuất chất độc và tiết ra từ miệng và da của chúng. Chất độc cực kỳ nguy hiểm với cả người và rồng. Chúng khiến nạn nhân bất tỉnh và không thể phản kháng, dễ dàng bị Slitherwing mang về tổ. Chất độc tấn công nạn nhân qua bất kỳ hình thức tiếp xúc nào, nhưng nhiều nhất vẫn là tiếp xúc qua da. Khi tiếp xúc, chất độc nhanh chóng xâm nhập vào máu của nạn nhân, gây ra phản ứng tiêu cực cho cơ thể. Chất độc có thể giết chết con người trong vòng 1 ngày nếu không được điều trị bằng thuốc giải độc. Các triệu chứng ngộ độc từ Slitherwing bao gồm làn da nhợt nhạt, các mảng màu xanh lá cây trên da, cực kỳ mệt mỏi, đau đớn và có thể có nhiều triệu chứng chưa được biết tới. Chất độc tiết ra từ da có thể dễ dàng bị Slitherwing làm vũ khí bằng cách chuyển động đột ngột, lật đuôi hoặc chỉ bằng cách trượt trên sàn nhà. Nó cũng có thể phóng trực tiếp lượng chất độc vào các mục tiêu, sử dụng đuôi của nó làm phương tiện để phóng độc. Không giống như Death Gripper, chúng hoàn toàn miễn nhiễm với chất độc của chính mình. Giống như rắn hổ mang, Slitherwing có thể phun độc từ miệng của chúng. Chất độc hại mà rắn săn mồi tiết ra trên da của nó được sử dụng để bao phủ toàn bộ cơ thể. Đó là lý do tại sao một cú chạm từ bất kỳ bộ phận nào trên cơ thể của nó cũng có thể gây tử vong. Lớp phủ dài cũng có thể bảo vệ Slitherwing khỏi các chất bên ngoài tấn công nó, chẳng hạn như hơi thở hổ phách từ Deathstorm. Hổ phách không thể bám vào Slitherwing nên không thể mở rộng và hóa cứng, khiến cho phát bắn hổ phách của Deathstorm vào Slitherwing trở nên vô dụng. Rắn săn mồi cũng có thể miễn nhiễm khỏi hơi thở băng của một số con rồng. Slitherwing có một đôi cánh có thể gập vào cơ thể của chúng, cho phép chúng trượt qua các địa hình nhỏ hẹp.
Rắn săn mồi có thể thu gọn lại đôi cánh của mình đến mức dường như không có cánh và mở ra chúng nhanh chóng khi cần. Về điểm yếu, với nhiều ưu điểm vượt trội như vậy nhưng admin vẫn không xếp hạng Slitherwing vào top những con rồng mạnh nhất vì một lý do: chúng sợ lửa. Trong thế giới của loài rồng và kể cả của người Viking thì cái được sử dụng nhiều nhất là lửa, nhưng rắn săn mồi lại cực kỳ sợ lửa. Đây dường như là điểm yếu duy nhất của chúng, nhưng cũng đủ để Slitherwing lọt khỏi top những con rồng mạnh nhất. Vậy là nội dung top 4 băng đảng rồng mạnh nhất đã hết. Thế giới bí kíp nuyện rồng. Nuyện rồng quả là rất bao la kỳ thú phải không các bạn? Mình sẽ tìm thử xem có nội dung nào thú vị nữa về chủ đề nuyện rồng này không. Sắp tới thì mình sẽ ra video cả về chủ đề nuyện rồng, Naruto, Godzilla, vân vân. Nên các bạn đừng quên bấm đăng ký để không bỏ lỡ các video mới nhất nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.